Bộ phim mới Tiêu Dao của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo ra mắt và dàn diễn viên nổi tiếng tạo nên một bức tranh điện ảnh vừa rộng, vừa tinh tế. Khi một bộ phim lớn được chuẩn bị ra mắt, mọi sự chú ý không chỉ dồn vào câu chuyện nội dung mà còn vào cái gọi là tinh thần của tác phẩm, thứ khiến khán giả không chỉ xem để giải trí mà xem để cảm nhận, để tự đặt mình vào một không gian khác của thời gian và cảm xúc. Tiêu Dao, tựa phim nghe như một lời mời gọi người xem rời xa những vội vã hàng ngày để tới một vùng đất nghệ thuật thanh thoát, phảng phất những khoảng không của tự do. Ngay những ngày đầu công bố dự án, không khí trong cộng đồng người yêu phim đã có một sự chuyển động tinh tế. Không phải tiếng reo hò ồn ào mà là những dòng bình luận đầy suy tư, một tác phẩm khiến mình nghĩ tới sự thanh thoát của chính bản thân. Tên phim như âm thanh của gió, tên phim Tiêu Dao mang một tầng nghĩa rất rộng. Tiêu như sự giãn ra, nhẹ nhàng, không vướng bận. Dao như sự đi qua, lướt qua, hoặc một trạng thái tự tại. Và chính cái tên ấy đã tự nhủ với người xem rằng bộ phim này không chỉ là một câu chuyện, nó là một trải nghiệm, một cảm nhận dài hơi. Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, hai ngôi sao chính mang hơi thở riêng biệt. Đàm Tùng Vận, vẻ đẹp mềm mại, sắc sảo. Đàm Tùng Vận vào vai Tiêu Dao, một cô gái trẻ đến từ thế giới võ thuật, và Ninh An, một công chúa loài người. Hầu Minh Hạo vào vai Hồng Dã, Quỷ Vương. Triệu Lệ Dĩnh, khách mời đặc biệt với vai Huyền Cơ, Thiên Vương mộng tan vỡ. Nhân vật phản diện chính Vương Song đóng vai Bạch Trấn. Hoàng Gia Kinh diễn đàn piano. Trang Seowon đóng vai Dali Kwon Yoon Ki, chơi Seo Minh. Seomi Jin Siji đóng vai Hoàng đế Tian Seng. Đại Hư đóng vai Ngạo Tầng chuyển động. Khi hai người đứng cạnh nhau trên màn ảnh, không có sự đối đầu gượng ép, chỉ có sự hòa trộn rất nhẹ, như hai màu nước khác nhau đứng cạnh nhau vẫn đủ để giữ nguyên bản sắc. Dàn diễn viên hùng hậu, mỗi người một mảng cảm xúc. Không chỉ có hai ngôi sao chính Tiêu Dao, còn sở hữu một dàn diễn viên rất mạnh, rất đa tầng, người giàu kinh nghiệm, chịu trách nhiệm mang lại chiều sâu cho tuyến phụ, người trẻ tài năng, khiến phim không thiếu những góc nhìn tươi mới, người từng trải, tạo ra những nốt lặng khiến khán giả phải dừng lại suy nghĩ. Điều làm khán giả thích thú không chỉ là tên tuổi mà là bí ẩn và hứa hẹn mà dàn diễn viên mang lại. Một người từng trải, từng thất bại, một người háo hức khám phá, một người lặng im đứng nhìn, mỗi nhân vật như một nét vẽ trên bức tranh tổng thể. Nếu hai ngôi sao chính là điểm sáng thì dàn phụ chính là những gam màu nền giúp bức tranh điện ảnh có chiều sâu hơn. Khi trailer khiến người xem nín lặng, thường thì trailer được dựng để kích thích cảm xúc ngay lập tức, nhạc mạnh, hiệu ứng nhanh, đoạn cắt dồn dập, nhưng trailer của Tiêu Dao lại chọn cách khác, nó không làm người ta thót tim mà khiến người ta dừng lại. Hình ảnh không quá nhiều, nhạc nền không ồn ào, nhưng đủ để người ta đặt câu hỏi, bộ phim này đang kể điều gì? Có những cảnh một con đường xa kéo dài, cảnh một người đứng hướng nhìn về phía xa, cảnh nắng lẫn mưa nhẹ, một ánh mắt thoáng qua. Chưa kịp hiểu, không phải trailer gây phấn khích ngay lập tức, mà là trailer khiến người ta trở nên lắng lại ngay lập tức. Và bản thân điều đó đã là một thành công. Không khí trước ngày ra mắt, sự mong chờ nhẹ nhưng sâu. Trong những ngày cuối cùng trước khi phim ra rạp, không khí mạng không nóng lên theo kiểu cuồng nhiệt ồn ào. Thay vào đó là hàng loạt dòng chia sẻ kiểu xem để cảm nhận, không cần vội kết luận. Hy vọng phim này khiến mình bình tâm lại, có rất ít sự tranh luận kiểu phải hay không, mà chỉ là liệu mình có đủ thời gian để thưởng thức trọn vẹn. Đó là một cảm giác rất lạ khi một bộ phim được chờ đợi không phải vì ồn ào mà vì sự mong đợi về trải nghiệm. Ngày công chiếu, khi khán giả ngồi im lặng trong phòng chiếu, ngày công chiếu không có tiếng ồn ào, không có những hàng dài xếp hàng như vào buổi ra mắt bom tấn hành động, mà là một dòng người đi vào rạp với ánh mắt rất tập trung, không ai vừa xem vừa nói, không ai mang đồ ăn thức uống ồn ào, họ ngồi im, rất im, như thể mỗi người đến không chỉ xem phim mà đến để gặp lại cảm giác của chính mình. Phòng chiếu như tụ lại một thứ im lặng dễ chịu, người xem lặng vì tập trung nhưng cũng vì họ cảm từng lớp cảm xúc. Mạch phim, sự tự do trong cảm nhận. Tiêu Dao không phải phim có cốt truyện phức tạp, không cần phải theo từng tình tiết để hiểu, mà là phim có nhịp điệu cảm xúc nhẹ nhàng, sâu lắng. Phim dẫn dắt người xem như một dòng nước chảy chậm, có đoạn sâu và im lặng, có những khoảnh khắc trôi rất nhẹ, có những cảnh khiến người ta buộc phải dừng lại. Không phải sự tương phản mạnh màu, mà là sự đan xen tinh tế, và bản thân điều đó khiến người xem không chỉ theo dõi phim, mà song hành cùng nó. Phản ứng sau khi xem, khi cảm xúc linger lâu hơn suy nghĩ. Khi bộ phim vừa kết thúc, người xem không chạy ra khỏi rạp ngay, họ chỉ ngồi thêm một chút, không phải vì hoang mang, mà vì dư âm của phim còn nằm trong lòng họ. Trên mạng xã hội, những dòng phản hồi đầu tiên không phải là khen chê, mà là tôi không nghĩ mình lại xúc động đến vậy. Phim khiến tôi nhớ những ngày mình đi lang thang, không cần cao trào để cảm thấy đầy, không phải phấn khích mà là một cảm giác đã từng bị lãng quên được đánh thức. Hiệu ứng dài hạn, khi người ta nhìn lại bản thân, không ít người sau khi xem xong, Tiêu Dao đã viết đây không chỉ là phim, đây là một bản đồ của cảm xúc, bởi phim không chỉ kể câu chuyện của nhân vật, mà nó khiến người xem tự kể lại câu chuyện riêng của mình.
Ai từng trải qua những ngày bối rối, những đêm mất ngủ, những lần đứng giữa ngã rẽ, những khi muốn bỏ tất cả để đi lang thang, sẽ thấy mình ở đâu đó trong phim, và đó mới là hiệu ứng sâu nhất khi người xem tự nhìn lại chính mình qua nhân vật, dàn diễn viên phụ. Những mảng màu bổ sung, nếu hai diễn viên chính là hai nhịp rất rõ thì dàn phụ như những gam màu nối tiếp, người bạn thân, nhẹ mà sâu, người đối đầu, sắc nhưng không chói, người đi đường, một góc nhìn khác. Mỗi nhân vật không cần nhiều đất diễn nhưng đều ở đúng vị trí. Chính sự cân đối ấy khiến tổng thể phim không nặng về ai mà nhẹ về tất cả. Phim không kể chuyện lớn, phim kể những mảnh nhỏ của đời sống, âm nhạc và hình ảnh, sự đối thoại tinh tế. Âm nhạc phim không lớn, không thao túng người xem, nó len nhẹ như mưa đầu mùa. Hình ảnh không rực rỡ, mà là màu sắc trung tính, làm bật cảm xúc thay vì làm đầy rỗng cảm nhận. Dòng chữ cuối phim không phải là kết luận, mà là câu hỏi mở. Bạn đã từng tiêu dao ở đâu? Phải, đó không phải lời kết, mà là lời mời gọi người xem tự đi tìm. Một đoạn kết khi phim đã rời rạp, nhưng không rời lòng người. Khi đèn phòng chiếu bật sáng, mọi người đứng lên, không ồn, không vội. Họ bước ra một cách chậm rãi, như vừa rời một không gian rất riêng. Không ai nói ngay câu bộ phim hay dở, bởi họ biết hay dở chỉ là từ dùng để đánh giá, còn thứ mà tiêu dao mang lại là cảm giác được nhìn lại bản thân bằng một cách nhẹ nhàng nhất. Trong khoảnh khắc ấy, ai cũng hiểu có những bộ phim không chỉ kể chuyện mà còn khiến người ta thấy mình đã từng đứng ở một nơi rất yên. Và đó chính là lý do tiếng vang của nó không chỉ trong buổi ra mắt mà còn trong tâm trí của người xem rất lâu sau. Bộ phim do Suzy Châu và Yang Yufei đạo diễn dự kiến sẽ khởi chiếu vào ngày 27 tháng 12 năm 2025. Phim kể về câu chuyện kỳ ảo về mối tình ba kiếp và cuộc đấu tranh giành giật dục vọng giữa con người và yêu quỷ. Sự tham gia của nhiều diễn viên nổi tiếng càng làm tăng thêm sức hút cho bộ phim. Các diễn viên chính như Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo sẽ vào vai những nhân vật khác biệt, và sự xuất hiện đặc biệt của Triệu Lệ Dĩnh cũng làm tăng thêm kỳ vọng vào diễn xuất của cô. Bộ phim giả tưởng này, với dàn diễn viên xuất sắc, chắc chắn sẽ mang đến cho khán giả một bữa tiệc thị giác và cảm xúc trọn vẹn. Bộ phim truyền hình cổ trang lãng mạn Tiêu Dao do Suzy Châu và Yang Yufei đạo diễn, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, cùng với Wang Duo, Hoàng Jiajing và Chang Seon trong các vai phụ, sẽ được phát sóng trên CCTV8, Iki và Yoku vào ngày 27 tháng 12. Kẻ lang thang là một kịch bản gốc xoay quanh cuộc chiến giữa con người và yêu quái tranh giành suối ngọc. Phim kể về Tiêu Dao, Đàm Tùng Vận, một cô gái trẻ vô tư lự vô tình lạc vào thung lũng vạn yêu, gây ra hỗn loạn và vướng vào một vụ án bí ẩn với Hồng Diêm, Hầu Minh Hạo, vua vạn yêu. Hồng Diêm, người từng trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống và hiểu sâu sắc bản chất của dục vọng, phát hiện ra rằng Tiêu Dao sở hữu một trái tim thuần khiết không bị dục vọng chi phối. Cùng nhau, cả hai chiến đấu chống lại những kẻ thù hùng mạnh, khám phá ra câu chuyện về cuộc xung đột đằng sau suối ngọc. Hai diễn viên chính, Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo, đều là những gương mặt quen thuộc với khán giả trong cả phim truyền hình cổ trang và hiện đại. Đây là lần đầu tiên Đàm Tùng Vận thử sức với thể loại phim giả tưởng sau 20 năm hoạt động trong ngành giải trí. Cô sẽ vào vai hai nhân vật trong phim: cô gái phàm trần kỳ quặc và năng động, Xiao Yao, và nàng công chúa Ni Nhan kiên cường và cao quý, gánh vác nhiều trách nhiệm nặng nề. Hầu Minh Hạo là một gương mặt quen thuộc trong các bộ phim truyền hình giả tưởng. Nếu bạn đã bị cuốn hút bởi vai diễn ngắn ngủi của anh ấy trong vai ma vương nhện, Chăm Mát trong Hoa Thủy Trúc Các, thì vai diễn ma vương, Hồng Diêm, điển trai, lạnh lùng, tóc bạc trong Tiểu Diêm Nhao chắc chắn sẽ mang đến cho bạn trải nghiệm xem phim thỏa mãn. Với dàn diễn viên hùng hậu, kỹ năng của đạo diễn không hề thiếu sót. Suzy Châu, đạo diễn của Sóng Dữ và Vinh Quang Lực Lượng Đặc Biệt, đang chỉ đạo bộ phim truyền hình giả tưởng đầu tay của mình, Tiêu Dao. Ông nhấn mạnh rằng Tiêu Dao sử dụng lớp vỏ giả tưởng để chứa đựng cốt lõi nhân văn, kết hợp chuyên môn của ông về mưu mô chính trị và chiến tranh tâm lý vào câu chuyện kỳ ảo này. Hơn nữa, Suzy Châu đã tận dụng các mối quan hệ của mình để mời Triệu Lệ Dĩnh, người mà ông từng hợp tác trong bộ phim Gián điệp, Ruth, vào một vai diễn đặc biệt là Swanji, một nhân vật phản diện quyền lực được đồn đại là sở hữu áo choàng đen thêu chỉ vàng và ánh mắt lạnh lùng, sắc bén. Với những tương tác nhẹ nhàng và hài hước, một câu chuyện tình yêu phức tạp trải dài ba kiếp người và những lựa chọn liên quan đến số phận của tất cả mọi người, chúng tôi kỳ vọng Tiêu Dao sẽ mang đến cho khán giả một trải nghiệm xem phim độc đáo.